theo y học cổ truyền, cỏ sữa lá nhỏ có vị nhạt, hơi chua, tính hàn, có tác dụng thanh nhiệt, thông huyết, tiêu viêm, tiêu độc, lợi tiểu, kháng khuẩn, thông sữa. Theo nghiên cứu, dùng dịch cỏ sữa có tác dụng ức chế sự sinh sản của các loại vi trùng lị và các chủng vi khuẩn tụ cầu vàng. Do đó, cỏ sữa lá nhỏ thường được dùng trị bệnh đường ruột và bệnh ngoài da, ngoài da còn có tác dụng thông sữa, tăng tiết sữa. Cỏ sữa có hai loại là cỏ sữa lá nhỏ và cỏ sữa lá to nhưng cỏ sữa lá nhỏ thường được dùng làm thuốc hơn loại cây này mọc hoang khắp nơi ở bãi cỏ sân vườn ở những nơi đất có sỏi đá toàn cây có sữa lá nhỏ được dùng làm thuốc thu hái quanh năm tốt nhất vào mùa hè thu rửa sạch dùng tươi hay phơi khô cỏ sữa lá nhỏ còn có tên là vũ sữa đất cầm điện thiên căn thảo là cây thảo mọc bò có lông và có nhựa mù trắng thân và cành tỏa rộng trên mặt đất hình sợi màu đỏ tím hơi có lông lá nhỏ mọc đối, hình bầu dục hay thuôn, tủ đầu, hình tim không đều hay tủ ở gốc, có răng ở mép, có lông ở mặt dưới, dài 7mm, rộng 4mm. Cụm hoa dạng sim có ít hoa ở nách lá. Quả nang, đường kính 1,5mm, có lông. Hạt nhãn, có 4 góc lồi, dài 0,7mm. Cây ra hoa vào mùa hè. Một số đơn thuốc thường dùng. Chữa hội chứng lị thể nhẹ, dùng một trong các bài thuốc sau. Cỏ sữa lá nhỏ 100g. Rửa sạch, thái nhỏ, Sắc với 400 ml nước còn 100 ml uống làm 2 lần trong ngày. Cỏ sữa lá nhỏ 100g, rau sam 80g, sắc với 300 ml nước còn 150 ml, chia 3 lần uống trong ngày. Uống 5 đến 7 ngày. Cỏ sữa lá nhỏ 100g, lá mơ lông 20g, hạt cau 25g, rau sam 100g. Sắc uống ngày 1 thang, chia 3 lần. Phụ nữ sau đẻ thiếu sữa, cỏ sữa tươi 100g hạt cây gạo 40g, hai vị sắc kỹ, lấy nước nấu cháo với gạo ăn ngày mùng một lần. Ăn 5 đến 7 ngày. Đại tiện ra máu do nhiệt, cỏ sữa lá nhỏ 100g, cỏ nhọ nồi 60g, sắc với 400ml nước còn 100ml, uống làm 2 lần trong ngày. Dùng 2 đến 3 ngày. Mẩn ngứa ngoài da, cỏ sữa tươi, rửa sạch dã nát xoa vào chỗ bị mẩm ngứa hoặc nấu nước rửa. Chữa mụn nhọt ngoài da chưa vỡ mù, cỏ sữa lá nhỏ lượng vừa đủ, dã nát đắp lên chỗ tổn thương, 2 giờ thay băng, ngày đắp hai lần. Chữa ho hen. Ở phương Tây, cỏ sữa được dùng trị bệnh đường hô hấp hen, sổ mũi, khí thủng, ho mãn tính. Chuẩn bị cỏ sữa lá lớn 10g, lá cây bồng bồng ba lá, lá dâu 20g, mỗi ngày hãy sắc một thang, chia 2 đến 3 lần uống. Lợi sữa. Cỏ sữa lá nhỏ còn có tên là vú sữa đất. Bởi vậy, tác dụng của nó cũng gắn với việc giúp gia tăng lượng sữa cho những phụ nữ đang trong thời kỳ cho con bú. Các trường hợp ít sữa hoặc tắc tia sữa, hãy dùng cỏ sữa lá nhỏ 40g, Hạt cây bông gạo 40g. Sắc kỹ lấy nước, nấu với gạo thành cháo để ăn. Chữa đại tiện ra máu. Cỏ sữa còn có tác dụng thông huyết, cầm máu, giảm đau, tiêu độc, kháng khuẩn, rất tốt cho các bệnh nhân bị lòi giom, đại tiện ra máu. Cần có cỏ sữa lá nhỏ 100g, cỏ nhỏ nồi 60g, sắc uống trong ngày. Dùng 2 đến 3 lần cho một ngày. Điều trị các bệnh lý tình dục. Cỏ sữa là một phương thuốc rất hiệu quả trong việc điều trị bệnh lậu, hoa liễu Ngoài ra, loại cây này còn được dùng để chữa liệt dương, xuất tinh sớm hoặc những trường hợp sinh lý yếu, xuất tinh ngoài ý muốn. Công dụng khác Khi bị rối loạn đường tiêu hóa, chảy máu thì cần tìm đến cây cỏ sữa như là một thần dược cầm máu, hạ sốt, làm mát cơ thể. Chữa run sán, lá cỏ sữa được dùng để trị bệnh run sán đặc biệt là nhóm run đũa run kim ở trẻ nhỏ. Chữa nứt môi hoặc viêm lưỡi, lấy dịch mù của cây cỏ sữa bôi lên môi mau lành các vết nứt nẻ môi dưỡng tóc, lấy dịch mù của cây cỏ sữa trà sát lên da đầu sẽ giúp cho tóc mọc mau và tăng trưởng tốt. Theo ý.